Vào những ngày cuối tuần, Trung Quốc lại tiếp tục cử đội hình song kiếm tiến vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Điều đáng nói, đây là lần đầu Trung Quốc cử trực thăng tấn công, trang bị vũ khí công nghệ cao áp sát Đài Loan. Chỉ trong 2 ngày liên tiếp, hai mức răn đe đã tăng đô rõ ràng qua 2 ngày liên tiếp cử chiến cơ vào hòn đảo. Liệu có liên quan gì đến cuộc họp bàn chiến lược không tưởng giữa Đài Loan và Nhật Bản vào hôm thứ Sáu ngày 27 tháng 8? Những động thái này ngày càng phô trương tiềm lực của hòn đảo, đặc biệt là những màn liên kết quân sự với các cường quốc khác. Bộ Quốc phòng Trung Quốc cảnh cáo mọi nỗ lực của Đài Loan sẽ chỉ đi vào ngõ cụt. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc tiếp tục nhắc nhở Litva sửa chữa hành động sai lầm vì cho Đài Loan mở văn phòng đại diện. Trên một thế trận khác, Trung, Hàn lại đang nỗ lực khôi phục hợp tác quân sự sau những thời điểm liên kết mạnh mẽ với Hoa Kỳ. Hàn Quốc đang có những tính toán gì trong chiến lược của mình? Nhìn lại vụ nổ rúng động khiến gần 150 người thiệt mạng tại sân bay Kabul ở Afghanistan, rõ ràng cả Mỹ, phương Tây và Taliban cùng đối diện cơn ác mộng trùng mang tên IS. Trước hiện thực ít nhất 13 lính Mỹ đã hy sinh, dẫu đường về nhà chỉ còn chưa đến một tuần, Tổng thống Biden căm phẫn cam kết sẽ trả đũa. Tuy vậy, Bộ Ngoại giao Nga tự hỏi Tổng thống Biden đã biết vị trí IS ở đâu để tấn công hay chưa? Những thông tin đáng chú ý khác, Tòa án tối cao Hoa Kỳ hủy bỏ lệnh cấm trục xuất. Microsoft cảnh báo nguy cơ do dỉ dữ liệu trên nền tảng điện toán đám mây. Phát hiện hóa thạch cá voi 4 chân 43 triệu năm tuổi. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 28 tháng 8 ngay sau đây. Vào hôm qua ngày 27 tháng 8, tờ Taiwan News dẫn báo cáo từ cơ quan phòng vệ Đài Loan MND cho biết vùng trời mà Đài Loan đánh dấu là vùng nhận dạng phòng không ADIZ đã tiếp tục bị 2 máy bay chống ngầm của Trung Quốc ghé thăm. Điều đáng nói là trong đội hình song kiếm lần này, lần đầu tiên có sự xuất hiện của một máy bay trực thăng tác chiến chống tàu ngầm Harbin Z9 của quân đội Trung Quốc. Thời điểm được ghi nhận trong báo cáo là vào thứ Năm ngày 26 tháng 8, với hành trình bay vẫn như thường lệ là áp sát vào góc Tây Nam của ADIZ hòn đảo. Không quân Đài Loan đã phản ứng bằng cách cử lực lượng tuần tra trên không CAP, phát các cảnh báo bằng sóng vô tuyến và giám sát chặt 2 máy bay Trung Quốc bằng tên lửa đất đối không. Theo Taiwan News, sự hiện diện của trực thăng Z9 ASW được xem là đặc biệt vì đây là lần đầu tiên loại máy bay này được ghi nhận sự xuất hiện trong vùng trời Đài Loan từ trước đến nay. Lần gần đây nhất, truyền thông nhà nước Trung Quốc đề cập đến chiếc trực thăng này là vào ngày 25 tháng 7 khi Thời báo Hoàn Cầu thông báo rằng trực thăng trinh sát chống ngầm Z9 và trực thăng tấn công Z10 của tập đoàn Quân 74 thuộc Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA gần đây đã tiến hành hoạt động cả ngày lẫn đêm với các cuộc tập trận bắn đạn thật ngoài khơi biển phía nam của tỉnh Phúc Kiến, khu vực nằm ngay đối diện với Đài Loan. Trực thăng Z9 được trang bị các loại vũ khí tấn công công nghệ cao như 2 súng 23mm, các giá treo tên lửa, ngư lôi ET-52, tên lửa chống tăng HJ-8 hoặc tên lửa không đối không TI-90 và có thể được trang bị một số hệ thống điện tử hàng không hiện đại như thiết bị đo đạc vô tuyến BG06, đài thông tin liên lạc vô tuyến Time 150, hệ thống lái tự động KJ13 và có thể tùy chọn trang bị thêm la bàn vô tuyến KDF806, thiết bị liên lạc nội bộ TB31. Có thể thấy đã có những khí tài không còn tập trận vờn bắt xung quanh Đài Loan nữa mà đã được quân đội Trung Quốc cắt cử tiến thẳng vào vùng trời Đài Loan. Trong bản tin quốc tế hôm qua, FBNC đã dẫn báo cáo từ MND Đài Loan về lần xâm nhập thứ 10 của một trinh sát cơ Trung Quốc vào ADIZ diễn ra hôm 25 tháng 8. Như vậy chỉ trong 2 ngày, Trung Quốc đã gửi thông điệp răn đe liên tiếp và có phần tăng đô sự cứng rắn hơn dành cho hòn đảo. Điều này cũng không hoàn toàn khó hiểu khi phía Đài Loan đã có liên tục những động thái chọc giận Bắc Kinh. Theo thông tin mới nhất được Reuters ghi nhận, các thành viên Đảng Dân Chủ Tự Do của Nhật Bản và Đảng Dân Chủ Tiến Bộ của Đài Loan đã tổ chức đối thoại an ninh song phương lần đầu tiên vào thứ Sáu ngày 27 tháng 8, bất chấp sự phản đối mạnh mẽ đã được đưa ra trước đó từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc về cuộc gặp này. Từ trước đến nay, chính quyền Bắc Kinh đã nhiều lần khẳng định hòn đảo là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Do vậy, họ cảnh báo rằng sẽ thẳng tay tiến hành một cuộc sát nhập bằng vũ lực đối với hòn đảo Đài Loan nếu nó cần phải xảy ra. Cũng liên quan đến những phản ứng của Trung Quốc trước cuộc gặp mặt giữa Nhật Bản và Đài Loan, người phát ngôn quân đội Trung Quốc hôm thứ Năm ngày 26 tháng 8 đã lặp lại lời cảnh cáo với chính quyền của Đảng Dân Chủ Tiến Bộ DPP của Đài Loan rằng việc tìm kiếm độc lập bằng các biện pháp quân sự sẽ chỉ dẫn đến ngõ cụt. Cụ thể, ông Đàm Khắc Phi, phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Trung Quốc khẳng định Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA luôn trong tình trạng cảnh giác cao độ và sẵn sàng đập tan mọi âm mưu để Đài Loan độc lập của lực lượng ly khai. Ông Đàm lưu ý, không ai được đánh giá thấp ý chí, quyết tâm và khả năng bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhân dân Trung Quốc. Từ trước đến nay, chính quyền Bắc Kinh đã nhiều lần khẳng định hòn đảo là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Do vậy, họ cảnh báo rằng sẽ thẳng tay tiến hành một cuộc sát nhập bằng vũ lực đối với hòn đảo Đài Loan nếu nó cần phải xảy ra. Trước đó, khi vừa nhen nhóm thông tin về cuộc gặp an ninh song phương Nhật Đài lần đầu tiên,
Ông Uông Văn Bẩn, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã tuyên bố: Đài Loan là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Chúng tôi kiên quyết phản đối bất kỳ trao đổi chính thức nào giữa Đài Loan với các nước. Vấn đề Đài Loan nằm trong số những yếu tố nền tảng của mối quan hệ Trung Nhật. Vì những trách nhiệm lịch sử, Nhật Bản nên đặc biệt thận trọng trong lời nói và hành động liên quan đến vấn đề Đài Loan. Chúng tôi nghiêm túc kêu gọi phía Nhật Bản tự xem xét và hãy ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc dưới bất kỳ hình thức nào. Đừng tiếp tục gửi tín hiệu sai lầm đối với thế lực đòi độc lập ở Đài Loan. Trong một động thái khác của Đài Loan khiến Trung Quốc tức giận, đó là sự vụ hòn đảo thông báo thành lập văn phòng đại diện dưới tên chính thức Đài Loan tại Litva. Vừa qua, vào buổi họp báo thường lệ vào thứ Năm ngày 26 tháng 8, một phát ngôn viên của Bộ Thương mại Trung Quốc nhắc lại lời kêu gọi Litva sửa chữa những hành động sai trái của mình đối với các vấn đề liên quan đến Đài Loan. Theo đó, ông Cao Phong, người phát ngôn Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết, Trung Quốc một lần nữa kêu gọi Litva ngay lập tức sửa chữa những hành động sai trái của mình, những hành động mà đã xâm hại nghiêm trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc, kìm hãm những điều kiện thuận lợi cho hợp tác kinh tế và thương mại vì lợi ích của nhân dân hai nước. Trước đó vào ngày 10 tháng 8, Trung Quốc đã triệu hồi đại sứ của họ tại Litva với lý do Litva đã vi phạm tinh thần thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước khi cho phép chính quyền Đài Loan thành lập cái gọi là văn phòng đại diện. Nhiều thông tin cho rằng nhiều doanh nghiệp Litva bắt đầu lo lắng rằng họ có thể mất quyền tiếp cận thị trường khổng lồ của Trung Quốc. Trong khi đó, Hàn Quốc lại đang ra sức hàn gắn những rạn nứt trong mối quan hệ với ông lớn châu Á, hình thành từ trong thời chiến. Hôm 26 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Park Se-min xác nhận Seoul sẽ trao trả hài cốt của 109 binh sĩ Trung Quốc thiệt mạng trong chiến tranh Triều Tiên. Ông Park cho biết đây là lần thứ 8 Seoul tổ chức lễ hồi hương hài cốt, một trong những cam kết của Seoul vào năm 2014 nhằm thể hiện thiện chí hàn gắn với Trung Quốc. Năm nay, mọi nghi lễ trao trả sẽ vẫn được tiến hành vào ngày 2 tháng 9 tới, bất chấp đại dịch Covid-19. Được biết, trong cuộc chiến tranh Triều Tiên diễn ra từ năm 1950 đến năm 1953, binh lính Trung Quốc đã sát cánh cùng Triều Tiên chống lại Hoa Kỳ và Hàn Quốc. Khoảng 2 đến 3 triệu chiến sĩ nước này đã hy sinh. Việc hồi hương hài cốt quân nhân là nỗ lực của Bộ Quốc phòng hai nước nhằm xây dựng lòng tin lẫn nhau và ngăn chặn xung đột, ông Park nói. Vào năm 2017, hợp tác quân sự giữa Trung Hàn bị gián đoạn khi Bắc Kinh chỉ trích việc Seoul triển khai hệ thống phòng thủ chống tên lửa TXAAD do Mỹ chế tạo sau khi Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM. Trung Quốc luôn xem đây là mối đe dọa an ninh trực tiếp đến nước này. Tuy nhiên, ông Park nhắc lại rằng TXAAD hoàn toàn mang tính chất phòng thủ và chỉ nhằm vào các tên lửa của Triều Tiên. Các góc và hướng của radar đều được đặt nhằm mục đích đánh chặn tên lửa đạn đạo của Triều Tiên, ông nói. Vị Thứ trưởng cũng cho biết sự rạn nứt trong mối quan hệ giữa Trung Hàn sau hiểu lầm TXAAD đang dần được hàn gắn. Hai nước đã thiết lập các đường dây nóng liên lạc quân sự mới nhằm hợp tác tránh rủi ro chung về an ninh. Về vấn đề Triều Tiên, ông Park cam kết Seoul sẽ giải tỏa căng thẳng quân sự theo thỏa thuận của lãnh đạo các nước trong hội nghị thượng đỉnh năm 2018 tại Bình Nhưỡng. Gần đây, Hàn Quốc đã nêu cao cảnh giác trước các hành động khiêu khích từ Triều Tiên do Seoul tham gia các cuộc tập trận quân sự chung thường niên với Washington. Tuy nhiên, cuộc tập trận kéo dài 10 ngày đã kết thúc vào ngày 26 tháng 8 và Triều Tiên không đưa ra bất kỳ động thái nào trong thời gian này. Đồng hồ đang đếm ngược và chỉ còn 4 ngày cuối cùng để Mỹ cùng các đồng minh phương Tây hoàn thành việc rút quân của mình khỏi Afghanistan. Trong lúc đó, những cuộc sơ tán trên không lớn nhất lịch sử đang được các nước chạy đua nước rút với mục tiêu đưa khoảng 95.700 người rời khỏi Afghanistan. Tuy vậy, hai vụ nổ làm chấn động cả thế giới đã xảy ra ở sân bay Kabul vào tối ngày 26 tháng 8, khiến 85 người thiệt mạng với ít nhất 13 lính Mỹ, 140 người khác bị thương. Tình hình tại sân bay Kabul vốn đang hỗn loạn nay càng thêm nghiệt ngã. Video được Reuters quay lại sau vụ tấn công cho thấy những người đã ngã xuống chất thành đống, trong khi những người dân đang tìm đường thoát ra nước ngoài thì không ngừng khóc lóc, ráo rác tìm kiếm người thân. Trong một tuyên bố, nhà nước Hồi giáo Khorasan, viết tắt là ISK, một nhánh cực kỳ bạo lực thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, đã lên tiếng nhận trách nhiệm vụ tấn công này và khẳng định mục tiêu là nhằm tiêu diệt những người cộng tác với quân đội Mỹ. Reuters đưa tin vào hôm qua ngày 27 tháng 8, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace nhận định rằng mối đe dọa tấn công sẽ càng gia tăng hơn nữa khi quân đội phương Tây tiến gần hơn đến việc hoàn thành cuộc không vận khổng lồ và rời đi vào thời hạn ngày 31 tháng 8. Tổng thống Mỹ Joe Biden trước đó cũng đã tuyên bố với những kẻ gây ra vụ tấn công rằng chúng tôi sẽ không tha thứ, chúng tôi sẽ không quên, chúng tôi sẽ truy lùng và bắt các người phải trả giá. Reuters cho biết, ông Biden thậm chí đã ra lệnh cho Lầu Năm Góc lên kế hoạch tấn công ISK.
Nói về tổ chức ISK, đây là tổ chức nhà nước Hồi giáo tỉnh Khorasan, là nhánh chính thức của nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, hoạt động ở Afghanistan, được thủ lĩnh của IS ở Iraq và Syria công nhận. Nếu nói về câu chuyện kẻ thù của kẻ thù, thì tổ chức ISK, Taliban và các lực lượng do Mỹ dẫn đầu sẽ là một ví dụ điển hình. Vì đối với Taliban, ISK là đối thủ chiến lược trực tiếp khi tổ chức này một mặt chiêu dụ các thành viên của Taliban, mặt khác đã tấn công vào các căn cứ điểm của phiến quân trên khắp Afghanistan. Đã có thời điểm, những cuộc tấn công của Taliban vào vị trí của ISK đã diễn ra song song với các chiến dịch trên bộ và không quân của Mỹ cùng lực lượng Afghanistan chống lại ISK. Các nước phương Tây lo ngại rằng sau khi Taliban lên nắm quyền sẽ biến Afghanistan một lần nữa trở thành thiên đường của những kẻ khủng bố, trong khi Taliban kiên quyết nói rằng họ sẽ không để đất nước bị các tổ chức khủng bố sử dụng. Được biết, lực lượng Taliban cũng đã lên án các vụ tấn công tại sân bay Kabul trong một tuyên bố, cho rằng việc nhắm mục tiêu vào dân thường vô tội là một hành động khủng bố mà cả thế giới cần lên án. Theo Reuters, ISK ban đầu chỉ giới hạn các khu vực trên biên giới với Pakistan, nhưng hiện tại đã thành lập mặt trận thứ hai ở phía bắc đất nước. Đứng trước tuyên bố đầy phẫn nộ của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden về việc sẽ trả đũa thích đáng tổ chức đứng sau tấn công thảm khốc ở sân bay Kabul, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã đặt ra câu hỏi liệu Mỹ có biết về vị trí lãnh đạo và các cơ sở của nhóm khủng bố ISIS hay không. Trang tin TASS dẫn lời bình luận của bà Zakharova trên nền tảng Telegram về tuyên bố Tổng thống Mỹ Joe Biden. Nguyên văn bà nói rằng Tổng thống Biden đã ra lệnh chuẩn bị các động thái đáp trả nhằm vào tài sản, lãnh đạo và từng kẻ trong nhóm khủng bố IS sau khi vụ nổ kinh hoàng tại sân bay Kabul khiến ít nhất 13 quân nhân Mỹ thiệt mạng. Tuy vậy, tôi đặt nghi vấn liệu Mỹ đã biết lãnh đạo tổ chức ISIS và các cơ sở của chúng ở đâu hay chưa mà phát động tấn công. Cộng đồng quốc tế cũng đã lên án vụ tấn công tại sân bay Kabul. Vào thứ Sáu ngày 27 tháng 8, Thủ tướng Úc Scott Morrison cũng đã lên tiếng chỉ trích cuộc tấn công và đồng thời nói thêm rằng rất may là tất cả quân nhân của họ đã rời Afghanistan trước cuộc tấn công. Thủ tướng Morrison cũng bày tỏ cảm kích, nói rằng việc sơ tán 4.100 người của Úc trong 9 ngày qua sẽ không thể thực hiện được nếu không có Vương quốc Anh và Hoa Kỳ. Trước đó, hôm thứ Tư ngày 25 tháng 8, Úc đã kêu gọi công dân và những người có thị thực vào Úc rời khỏi các khu vực gần sân bay Kabul trước mối lo ngại đe dọa khủng bố. Cho đến nay, hơn 4.000 người đã được Úc sơ tán khỏi Afghanistan. Trước đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng đã lên án các cuộc tấn công vào sân bay Kabul và thề rằng các nỗ lực sơ tán sẽ vẫn được tiếp tục. Thủ tướng Johnson đã mô tả cuộc tấn công là man rợ. Tuy vậy, ông Johnson cho biết nó không nằm ngoài dự đoán. Vương quốc Anh hiện sẽ tập trung vào việc đưa những người đủ điều kiện còn lại ra khỏi đất nước và bày tỏ hy vọng Taliban sẽ cho phép những cuộc sơ tán được tiếp tục sau thời hạn rút quân ngày 31 tháng 8. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Hôm 26 tháng 8, Tòa án tối cao Mỹ đã đưa ra phán quyết chấm dứt lệnh cấm trục xuất liên bang của chính quyền Tổng thống Joe Biden. Được biết, lệnh cấm trục xuất được Nhà Trắng đưa ra nhằm ngăn chặn việc các chủ nhà trục xuất người thuê nhà trong đại dịch. Quyết định mới của tòa án có thể khiến hàng trăm nghìn người có nguy cơ mất nơi ở ngay khi tình hình dịch bệnh ở nước này vẫn đang diễn biến phức tạp. Nhà Trắng cho biết rất lấy làm tiếc về quyết định này của tối cao pháp viện Hoa Kỳ và kêu gọi các cơ quan liên bang, chính quyền địa phương và những chủ nhà hãy có những phương án giúp đỡ những người thuê nhà trong bối cảnh dịch bệnh đầy khó khăn, hành động khẩn trương để ngăn việc trục xuất. Trước đó, lệnh cấm trục xuất đã vấp phải phản ứng dữ dội của Hiệp hội cho thuê nhà và bất động sản ở Alabama và Georgia. Họ đã đâm đơn kiện lên tòa án liên bang. Các chủ cho thuê bức xúc cho rằng một mình ngành công nghiệp cho thuê nhà không thể nào gánh được khủng hoảng kinh tế của đại dịch và bản thân họ cũng đang phải chịu nhiều tổn thất. Trục xuất luôn là lựa chọn cuối cùng. Hôm 25 tháng 8, Nhà Trắng đã công bố các kế hoạch mới để hỗ trợ chủ nhà và những người thuê nhà gặp khó khăn do dịch bệnh. Trong đó, Bộ Ngân khố Hoa Kỳ sẽ cắt giảm các thủ tục giấy tờ đối với hàng trăm nghìn người nộp đơn xin hỗ trợ tiền thuê nhà khẩn cấp. Trước đó, Tòa án tối cao Hoa Kỳ cũng đã đưa ra phán quyết khôi phục chính sách nhập cư cứng rắn. Đáp lại động thái này, hôm 26 tháng 8, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador đã bày tỏ quan điểm rằng Mỹ nên đầu tư vào phát triển toàn diện xã hội ở các quốc gia Trung Mỹ, thay vì chỉ hạn chế dòng người di cư. Ông López Obrador cho rằng nguyên nhân của tình trạng di cư bất hợp pháp hiện nay chỉ có thể được giải quyết bằng cách nâng cao đời sống cho người dân. Do đó, quốc gia này muốn tìm cách thuyết phục ông lớn láng giềng đầu tư vào phát triển Trung Mỹ. Chỉ bằng cách này, mọi người mới có thể làm việc và sống hạnh phúc ở nơi họ sinh ra, gần gũi với gia đình và nền văn hóa bao đời của họ. Cùng với đó, Mexico cũng đang đề xuất Hoa Kỳ cung cấp chương trình thị thực lao động tạm thời. Ông nói,
Được biết, hôm 24 tháng 8, Tòa án tối cao Hoa Kỳ đã bác bỏ nỗ lực của Tổng thống Joe Biden nhằm hủy bỏ chính sách nhập cư do người tiền nhiệm Donald Trump thực hiện, buộc hàng nghìn người xin tị nạn phải ở lại Mexico chờ các phiên điều trần của Hoa Kỳ. Về phần Mexico, Tổng thống Andrés Manuel López Obrador hôm thứ Năm ngày 26 tháng 8 đã chỉ định ông Adán López, một người bạn là thống đốc bang Tabasco, quê hương của ông, làm Bộ trưởng Nội vụ, thay thế cho bà Olga Sanchez sắp mãn nhiệm. Trong một video được đăng trên Twitter, Tổng thống López Obrador đứng bên cạnh bà Sanchez và ông López. Ông giới thiệu Bộ trưởng Nội vụ sắp tới của Mexico là người bạn, đồng hương và là người đồng hành thân thiết của ông. Bà Sanchez đã cảm ơn Tổng thống López Obrador và bày tỏ luôn ủng hộ chiến lược chính trị của ông. Tuy nhiên, bà không nói rõ lý do từ chức nội các. Được biết, Bộ trưởng Nội vụ là một vị trí đặc biệt quyền lực trong nội các Mexico, luôn kế cận Tổng thống và chịu trách nhiệm về các vấn đề an ninh. Bà Sanchez là phụ nữ đầu tiên đảm nhiệm vị trí quan trọng này. Sau khi kết thúc nhiệm kỳ, bà sẽ trở lại vai trò nhà lập pháp tại Thượng viện. Bà Sanchez cũng được biết đến là một cựu thẩm phán tòa án tối cao nổi tiếng với quan điểm tự do về phá thai và hợp pháp hóa cần sa. Hôm 26 tháng 8, Microsoft đã cảnh báo về một lỗ hổng bảo mật trên nền tảng điện toán đám mây của hãng, khiến hàng nghìn khách hàng, trong đó có các công ty tập đoàn lớn, phải đối mặt với nguy cơ rò rỉ dữ liệu. Theo đó, tin tặc có thể dễ dàng xâm nhập, đọc trộm, thay đổi hoặc thậm chí xóa cơ sở dữ liệu chính của người dùng. Gã khổng lồ công nghệ khẳng định các lỗ hổng đã được phá, nhưng cảnh báo khách hàng vẫn có thể bị tin tặc chiếm quyền kiểm soát cơ sở dữ liệu. Lỗ hổng bảo mật là một trong những vấn đề mà nền tảng đám mây Azure của Microsoft có tên Cosmos DB hay gặp phải trong thời gian gần đây. Nhóm nghiên cứu tại công ty bảo mật Wiz đã phát hiện ra các lỗ hổng khi họ có thể truy cập vào cơ sở dữ liệu trên Cosmos DB của bất kỳ công ty khách hàng nào mà họ muốn. Microsoft nói với Reuters rằng chúng tôi đã khắc phục sự cố này ngay lập tức để bảo vệ khách hàng. Chúng tôi cảm ơn các chuyên gia an ninh mạng đã giúp chúng tôi tìm ra và phá những lỗ hổng bảo mật. Mặc dù sự cố đã được khắc phục, nhưng Microsoft vẫn yêu cầu hàng nghìn khách hàng cập nhật bản vá mới cũng như tạo mới khóa truy cập cơ sở dữ liệu. Hiện, gã khổng lồ Redmond cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức bảo mật khác. Trước đó, Mỹ và Anh đã cáo buộc Nga hậu thuẫn cho các tin tặc đánh cắp một số mã nguồn của Microsoft trong cuộc tấn công SolarWinds. Trong tuần này, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã gặp các giám đốc điều hành của Big Tech, bao gồm cả ông Satya Nadella của Microsoft, để phối hợp tìm kiếm giải pháp bảo vệ nền kinh tế số của Mỹ. Sau cuộc họp, Microsoft cho biết họ sẽ đầu tư 20 tỷ đô la Mỹ trong 5 năm tới để nâng cấp các công cụ bảo mật cho công ty nhằm đối phó với các cuộc tấn công ngày càng tinh vi. Tạm gác lại những ồn ào trên chính trường thế giới, hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một phát hiện mới, thú vị về những hóa thạch cổ đại. Theo Reuters, các nhà khoa học ở Ai Cập đã vừa phát hiện ra hóa thạch 43 triệu năm tuổi của loài cá voi 4 chân lưỡng cử chưa từng được biết đến trước đây ở đất nước Kim Tự Tháp. Hóa thạch cá voi mới phát hiện này thuộc bộ Procetidae, loài Phyomycetes anubis, một loài cá voi đã tuyệt chủng có thể vừa bơi vừa đi bộ trên cạn trong thời đại cá voi từ đất liền ra biển. Các nhà khoa học đã phát hiện hóa thạch quý hiếm 43 triệu năm tuổi này ở sa mạc phía tây của Ai Cập. Qua nghiên cứu, các nhà khoa học kết luận rằng loài cá voi thuộc nhóm động vật ăn thịt hàng đầu, dài khoảng 3 mét, nặng khoảng 600 kg. Trung tâm Fossil của Đại học Mansoura, Ai Cập, đang là nơi tiếp nhận nghiên cứu mẫu hóa thạch cổ, đã chia sẻ kỳ vọng rằng họ có thể tìm thấy nhiều hóa thạch hơn của loài cá voi này hoặc các loài cá voi khác, để từ đó tạo thành một bức tranh hoàn chỉnh để hiểu hơn sự tiến hóa của cá voi. Bởi đây là một trong những sinh vật phát triển mạnh nhất trong quá trình tiến hóa từ sống trên cạn sang sống dưới biển. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!